Giá vàng hôm nay mùng 5 tháng 11. Giá vàng thế giới bứt phát mạnh mẽ do lo ngại suy thoái kinh tế gia tăng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày mùng 5 tháng 11 bứt phá mạnh mẽ với giá vàng giao ngay tăng 52,4 đô la Mỹ lên mức 1.682.7 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.676.6 đô la Mỹ trên ounce, tăng 45,7 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Theo một số nhà phân tích thị trường vàng không còn e ngại lập trường lãi suất mạnh mẽ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed khi dấu hiệu suy thoái đã chạm mức cao nhất trong 4 thập kỷ. Giá vàng đang chứng kiến một số động lực đáng kể khi các nhà đầu tư phản ứng với thông tin rằng lợi suất trái phiếu kỳ hạn 2 năm tăng hơn 50 điểm cơ bản so với lợi suất kỳ hạn 10 năm. Đây là lần đảo ngược đường cong lợi suất đáng kể nhất kể từ những năm 1980. Cũng là lần cuối cùng Fed mạnh tay trong việc thắt chặt lãi suất. Nhiều nhà kinh tế đã lưu ý rằng sự đảo ngược của đường cong lợi suất xảy ra khi lãi suất kho bạc ngắn hạn vượt lên trên lợi suất dài hạn báo hiệu một cuộc suy thoái. Người đứng đầu chiến lược hàng hóa Ole Hansen tại ngân hàng Saxo cho biết, mối đe dọa về suy thoái đang ở mức cao nhất trong 40 năm và điều đó sẽ tiếp tục hỗ trợ giá vàng. Mặc dù các thị trường tiếp tục kỳ vọng Fed sẽ tăng lãi suất mạnh mẽ cho đến năm 2023. Nhưng Hansen nói rằng những kỳ vọng đó có thể nhanh chóng thay đổi khi mối đe dọa suy thoái thực sự hiện hữu. Các nhà đầu tư sẽ nhanh chóng nhận ra rằng Fed sẽ không thể đưa lạm phát trở lại mục tiêu 2%. Chúng tôi kỳ vọng sẽ chứng kiến tốc độ tăng trưởng kinh tế chậm hơn và lạm phát từ 4% đến 5% và môi trường này sẽ khả quan đối với vàng. Ông nói, tâm lý tăng giá đã âm thầm xây dựng trên thị trường trong tuần qua sau khi Hội đồng Vàng Thế giới cho biết nhu cầu vàng toàn cầu tăng 28% trong quý 3, cùng với nhu cầu bán lẻ vững chắc. Báo cáo lưu ý rằng các ngân hàng trung ương đã mua gần 400 tấn vàng từ tháng 7 đến tháng 9. Đây là quý mua lớn nhất được ghi nhận. Theo các nhà phân tích, mặc dù thị trường kim loại quý đã chứng kiến nhu cầu bán lẻ vững chắc, nhưng nhu cầu của các nhà đầu tư lại suy giảm. Điều này có tác động ngắn hạn lớn nhất đến giá cả. Mặc dù vậy, nhiều ý kiến cho rằng tâm lý lo sợ của nhà đầu tư gia tăng có thể thúc đẩy nhu cầu trú ẩn an toàn mới đối với vàng. Giám đốc chiến lược đầu tư ETF Bob Minter tại ABRDN nói rằng, khi những lo ngại về nền kinh tế tăng lên, vàng trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều. Mặc dù vàng đã đạt được một số mức tăng đáng kể vào thứ Sáu, các nhà phân tích lưu ý rằng vẫn còn một số việc phải làm. Hansen nói rằng vàng đang chạm đáy và bây giờ các nhà đầu tư cần xem giá có thể tăng cao như thế nào. Ông kỳ vọng giá vượt qua mức hỗ trợ ban đầu là 1.675 đô la Mỹ trên ounce. Tuy nhiên, mục tiêu cuối cùng là khoảng 1.730 đô la Mỹ trên ounce. Trước đó, báo cáo của Cục Thống kê Lao động Mỹ cho thấy thị trường lao động của nước này mạnh hơn dự kiến với 261,000 việc làm được tạo ra trong tháng trước. Dữ liệu này đã đánh bại đáng kể kỳ vọng mà các nhà kinh tế dự báo là khoảng 197,000. Báo cáo cũng công bố số lượng việc làm được điều chỉnh trong tháng 8 và tháng 9. Số lượng việc làm trong tháng 9 đã được điều chỉnh lên 315,000, tăng so với ước tính ban đầu là 263.000. Trong khi đó, việc làm trong tháng 8 đã được điều chỉnh thành 292,000, giảm so với ước tính trước đó là 315.000. Theo một số nhà kinh tế, sự phục hồi trên thị trường lao động sẽ buộc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed phải duy trì lập trường chính sách tiền tệ tích cực của mình. Các thị trường vẫn nhìn thấy 50% khả năng Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ tăng lãi suất thêm 50 điểm cơ bản vào tháng 12. 50% còn lại dự báo mức tăng 75 điểm cơ bản. Tuy nhiên, thị trường đang dần nghiêng về khả năng Fed sẽ quyết định mức tăng 75 điểm cơ bản. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay mùng 5 tháng 11 tăng nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,3 triệu đồng lượng mua vào và 67,32 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20,000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,1 triệu đồng lượng mua vào và 67,1 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội nhưng bán ra thấp hơn 100,000 đồng. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay mùng 5 tháng 11 tăng nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,3 triệu đồng lượng mua vào và 67,32 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh,
Vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66.1 triệu đồng lượng mua vào và 67.1 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội nhưng bán ra thấp hơn 100.000 đồng. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66.3 triệu đồng lượng mua vào và 67.32 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66.25 triệu đồng lượng và bán ra mức 67.15 triệu đồng lượng. Với giá vàng trong nước tăng nhẹ và giá vàng thế giới neo ở mức 1.682.7 USD trên ounce tương đương gần 50.5 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế.